video ngày hôm nay, chúng ta sẽ đến với một câu chuyện ma ám bị xóa khỏi internet về sự sinh ra của con quỷ Sonic.exe. Tom là một fan cứng của Sonic the Hedgehog, thích chơi cả những game cũ dạng cổ điển nhưng đặc biệt cực kỳ ghét chơi những game mà do chính fan chỉnh sửa. Vào một buổi chiều mùa hè đẹp trời, Tom đang chơi Sonic Alice thì nhìn từ trong nhà ra ngoài thấy người đưa thư đến và bỏ thứ gì đó vào trong hộp thư như thường lệ và rời đi. Tom tạm dừng trò chơi để xem mình nhận được gì trong hòm thư. Mở ra thì Tom chỉ thấy một hộp đựng đĩa CD cho máy tính và một quyển ghi chú. Tom nhìn vào trang giấy đầu tiên và nhận ra món quà là từ một người bạn thân thiết của mình, Kyle. Anh ấy nhận ra người bạn thân bởi từ nét chữ trên ghi chú trông rất tệ, sơ sài và hơi khó đọc. Như thể Kyle đang viết nó một cách rất khó khăn và làm một cách vội vàng. Đây là những gì Kyle đã viết. Tom, tớ không thể chịu đựng được nữa. Bằng cách nào đó, tớ phải loại bỏ thứ này trước khi quá muộn. Và tớ hy vọng cậu sẽ làm điều đó. Tớ không thể tự làm nó được. Nó đang theo đuổi tớ. Và nếu cậu không phá hủy đĩa CD này thì nó cũng sẽ theo đuổi cậu. Chỉ cần phá hủy cái đĩa này và chúng ta sẽ tiêu diệt hắn. Nhưng hãy làm nhanh, nếu không nó sẽ bắt được cậu. Đừng bao giờ chơi trò chơi này bởi đó là tất cả những gì nó muốn. Chà, có điều gì đó không ổn ở đây. Mặc dù Kyle là bạn thân nhất của Tom, nhưng Tom đã không làm theo những gì anh ấy yêu cầu. Tom không nghĩ rằng một chiếc đĩa chơi game đơn giản lại có thể làm điều gì xấu đối với anh ấy. Dù gì thì đó cũng chỉ là một trò chơi thôi mà. Tom nhìn vào chiếc đĩa và trông nó giống như bất kỳ cái đĩa CD máy tính thông thường nào, ngoại trừ nó có điểm đánh dấu màu đen trên đó viết chữ Sonic.exe. Và nó không giống chữ viết tay của Kyle. Có nghĩa là anh ấy hẳn đã lấy được nó từ một người khác, chẳng hạn như từ cửa hàng cầm đồ hay mua hàng trên mạng. Khi nhìn thấy chữ Sonic trên đĩa CD đó, Tom thực sự rất phấn khích và muốn chơi nó ngay, bởi anh ta là một người cực kỳ hâm mộ tựa game này. Tom lên phòng, mở máy tính, bỏ đĩa vào và cài đặt game. Khi màn hình vào game xuất hiện, Tom nhận thấy rằng đó là trò chơi Sonic, nhưng khi nhấn nút bắt đầu thì thấy có vẻ không ổn lắm. Có một tích tắc, anh ta nhìn thấy hình ảnh tiêu đề biến thành một thứ gì đó rất khác, có thể nói là kinh hoàng như thế này. Bầu trời tối sầm lại, chữ tiêu đề trông như bị rỉ sét và đổ nát. Siga 1991 trở thành Siga 666. Nước biển chuyển sang màu đỏ như máu. Nhưng điều kỳ lạ nhất trong khung hình giây phút đó là Sonic, đôi mắt đen như mực và dỉ máu với hai chấm đỏ rực nhìn chằm chằm vào Tom. Nụ cười của nó nở rộng hơn đến tận mép khuôn mặt. Sau đó, màn hình chuyển sang màu đen và vẫn như vậy trong khoảng 10 giây tiếp. Điều khiến Tom băn khoăn hơn cả là phần chọn nhân vật. Nó chỉ hiển thị Tails, Knuckles và tiến sĩ Robotnik. Đến giờ thì Tom có thể chắc chắn trò này đã bị ai đó chỉnh sửa lại. Nhưng Tom cũng không cảm thấy sợ hãi bởi rốt cuộc nó cũng chỉ là một trò chơi thôi. Anh ấy chọn Tails và ghi vào ô nhớ thứ nhất để bắt đầu. Trò chơi bị đóng băng trong khoảng 5 giây và Tom nghe thấy một chàng cười rùng rợn. Màn hình lại chuyển sang màu đen trong khoảng 10 giây. Sau đó hiển thị màn chơi đầu tiên, ngọn đồi, màn 1. Màn hình mở dần rồi hiện ra Tails trên ngọn đồi xanh như trong game Sonic 1. Để Tails bắt đầu chạy ngang màn hình như trong bất kỳ trò chơi Sonic nào. Điều kỳ lạ là khi Tails đang chạy ngang màn hình, không có gì ngoài mặt đất bằng phẳng và một vài cái cây trong vòng 5 phút. Rồi Tom đột nhiên nhìn thấy một cái gì đó trên đường đi và dừng lại để xem nó là gì. Đó là một con vật nhỏ nằm chảy máu trên mặt đất, trông rất là đáng thương. Khi tiếp tục di chuyển, Tom nhìn thấy nhiều động vật chết hơn nữa. Anh ta thật sự bị sốc khi thấy tất cả chúng chết như thế nào. Trông giống như là một ai đó đã giết chúng một cách khá là khủng khiếp, như một con sóc bị treo cổ trên cây, một con thỏ bị xé toạc tứ chi và một con vịt bị khoét mắt cắt cổ họng. Tom cảm thấy trong bụng đau nhói khi chứng kiến vụ thảm sát này và dường như Tails cũng vậy. Sau vài giây thì Tom không còn thấy con vật nào nữa. Tails đang chạy lên một ngọn đồi và dừng lại cho đến khi Sonic ở bên phía kia của màn hình quay lưng vào Tails và nhắm mắt. Tails trông rất vui khi thấy Sonic, nhưng sau đó nụ cười đã tắt ngấm. Nhận thấy Sonic không hề đáp lại, như thể nó hoàn toàn không biết gì về sự hiện diện của Tails. Tom nhận ra mình thậm chí còn không di chuyển bàn phím để điều khiển Tails. Nó chậm rãi đi về phía Sonic, khiến Tom nhận ra đây là một cảnh tự động. Đột nhiên, Tom bắt đầu có cảm giác sợ hãi khi Tails tiến lại gần Sonic. Anh ấy cảm thấy rằng Tails đang gặp nguy hiểm về một điều gì tồi tệ sắp xảy ra. Tom cảm giác ngày càng dữ dội khi Tails còn cách Sonic vài cm và dừng lại đưa tay để chạm vào Sonic. Đột nhiên trong tích tắc, Tom nhìn thấy đôi mắt Sonic mở ra. Nó có màu đen với những chấm sáng màu đỏ giống như ánh mắt anh ấy nhìn lúc đầu game. Rồi màn hình chuyển sang màu đen trong 7 giây và sau đó dòng chữ màu trắng xuất hiện có nội dung: "Xin chào, bạn có muốn chơi với tôi không?" Lúc này,
Tom cảm thấy rất rùng mình và không muốn tiếp tục trò chơi nữa. Nhưng sự tò mò nổi lên khi anh ấy nhìn thấy một màn chơi mới, trốn và tìm. Lần này, Tom đang ở đảo Thiên Đường và có vẻ như mọi thứ đang bốc cháy. Trông Thêu có vẻ đang sợ hãi, làm những cử chỉ lạ lùng với Tom như thể nó muốn thoát khỏi khu vực này càng nhanh càng tốt. Vì vậy, Tom đã nhấn nút mũi tên hết mức để Thêu chạy nhanh nhất có thể. Đột nhiên, Tom nghe thấy tiếng cười rùng rợn một lần nữa. Sau khi đưa Thêu chạy qua khu rừng, Tom bắt đầu thấy màn hình lóe lên hình ảnh của con quỷ Sonic Hedgehog với nụ cười nhăn nhở nhất trên khuôn mặt. Trông nó như thể đang tận hưởng sự giày vò mà nó dành cho con cáo nhỏ tội nghiệp Thêu. Nó chạy ngay đằng sau Thêu. Không, chính xác là nó đang bay. Đột nhiên, Thêu vấp ngã và bắt đầu khóc nức nở. Cảnh tượng khá khó chịu này làm cho Tom tự dưng rơi nước mắt. Nhưng sau đó, Sonic Hedgehog xuất hiện ngay trước mặt Thêu và Thêu kinh hãi nhìn lên. Tại sao Sonic lại có thể làm như vậy được? Tom trở lại màn chọn nhân vật và bây giờ thì anh ấy không thể chọn lại Thêu một lần nữa. Thêu đã bị mờ đi trong ô chọn, hiện lên mờ trong cái ô tĩnh điện màu đỏ. Vẻ mặt của Thêu khiến Tom sợ hãi, mắt Thêu đã chảy máu, bộ lông màu cam biến thành màu đen trông rất đau khổ. Cố gắng phớt lờ sự sợ hãi, Tom chọn tiếp lắc cổ để chơi thì dòng chữ cảnh báo hiện lên, người không thể chạy. Đến giờ thì Tom thực sự rất hoảng sợ, không biết đây có phải là một trò đùa bệnh hoạn nào đó hay không, nhưng anh ấy vẫn tiếp tục chơi. Anh ấy nhận ra nắc cổ trông cũng có vẻ sợ hãi giống như Thêu, mặc dù không nhiều, đúng hơn là có vẻ hơi bất an. Chạy dọc theo con đường thẳng trong tầng tối thì màn hình nhấp nháy tĩnh điện hiện lên, rồi tiếng cười điên cuồng lại xuất hiện. Sau vài giây chạy thì Tom nhận thấy vết máu trên nền đất kim loại. Cảm giác có một điều gì đó rất kinh khủng sắp xảy ra đối với nắc cổ. Đột nhiên, Sonic xuất hiện ngay sau nắc cổ trong cái làn khói đen. Tom bắt nắc cổ quay lại đấm Sonic, nhưng Sonic đã biến mất trong cái làn khói đen đó trước khi nắc cổ kịp tung đòn. Sau đó, Sonic xuất hiện sau nắc cổ một lần nữa và Tom lại bắt anh ta đấm. Và Sonic lại biến mất rồi cười. Nắc cổ càng hoảng loạn hơn, khuỵu gối ôm đầu khóc nức nở. Trong tích tắc, Sonic lao vào nắc cổ cắn xé. Tom bắt đầu sợ hãi nghĩ rằng Sonic thực sự đang cố gắng nói chuyện với mình thông qua trò chơi chăng? Trở lại màn hình chính, bộ lông màu đỏ của nắc cổ đã chuyển sang màu xám đỏ, trên da và mắt tóe máu cùng với vẻ mặt buồn bã. Tom bắt đầu nghĩ rằng những nhân vật này thực sự bị mắc kẹt trong trò chơi ma ám này, nhưng anh ấy không dám tin vào điều đó. Vì vậy, Tom tắt trò chơi để nghỉ ngơi sau những gì đã xảy ra. Chợp mắt được một lúc thì Tom gặp ác mộng khi anh ấy chìm trong bóng tối đen kịt, mặc dù anh ấy đang nằm dưới ánh sáng tỏa ra từ một ngọn đèn cao trên đầu. Tom có thể nghe thấy tiếng kêu của nắc cổ và Thêu như giúp chúng tôi. Tại sao anh lại dẫn chúng tôi đi gặp nó? Chạy đi trước khi nó bắt được anh. Tiếng khóc của họ tắt ngấm khi tôi nghe thấy tiếng cười của Sonic. Rồi nó nói, người rất vui khi chơi với mấy đứa trẻ, giống như người bạn khai của ngươi. Ngươi không thể chạy được đâu nhóc ạ. Giờ ngươi cũng giống như những kẻ khác hiện đang ở trong thế giới của ta rồi. Khi nó nắm lấy tay Tom, nhìn thấy khuôn mặt kinh dị đang cười toét toét, Tom hoảng sợ thức dậy. Sau một vài giờ thì Tom quyết định tiếp tục chơi trò chơi để tìm ra lý do tại sao điều này lại xảy ra đối với mình. Vì vậy, Tom lại bật máy tính, vào trò chơi và chọn nhân vật cuối cùng, tiến sĩ Robotnik. Lần này, Tom đang ở trong một hành lang sáng bóng và kẻ ô vuông. Những bức tường có màu tím xám đậm với ánh nến hoạt hình và một vài vết máu sẫm ở đâu đó. Mặc dù trong đầu Tom rất sợ hãi về những gì sắp xảy ra, nhưng anh ấy vẫn để Robotnik tiếp tục đi về phía trước. Khi Tom dẫn Robotnik xuống cầu thang, anh ấy nhận thấy rằng các bức tường trở nên tối hơn và đỏ hơn. Sau đó, Robotnik hạ xuống một hành lang khác. Hành lang này dài hơn hành lang trước và đột nhiên Sonic xuất hiện ngay trước mặt Robotnik, giống như cách nó đã làm với nắc cổ. Và sau đó, Tom đã thấy một hình ảnh khó chịu nhất, hình ảnh siêu thực của Sonic đứng trong bóng tối, nơi Tom chỉ có thể nhìn thấy khuôn mặt của nó trong khi đầu và thân của nó mở dần thành màu đen. Siêu thật đến mức thực sự có thể nhìn thấy các đường nét trong bộ lông màu xanh của Sonic, như thể Tom có thể cảm nhận được bộ lông đó nếu chọn tay vào màn hình. Khuôn mặt của Sonic lúc này có nụ cười kinh dị nhất mà Tom từng thấy. Đôi mắt nó mở to, đen láy khóc ra máu và có hai chấm nhỏ màu đỏ rực trong đôi mắt đen đó đang nhìn đúng vào Tom. Nụ cười của nó rất rộng và quỷ dị, có răng nanh nhọn hoắt như răng của con nhím, hơi vàng, có vết máu và những mẩu thịt nhỏ trên môi như thể nó vừa ăn thịt một con vật nào đó. Rồi, con quỷ đó quay trở lại màn hình một lần nữa, nhưng
là một trong những điều kinh hoàng nhất mà Tom nhìn thấy kể từ khi chơi trò chơi này. Một hình ảnh kinh dị kèm dòng chữ "Ta là Chúa". Đến bây giờ, Sonic EXE đã hiện rõ bộ mặt thật là một con quái vật độc ác, tàn bạo, toàn năng đến mức tất cả các nạn nhân của nó bao gồm Tails, Knuckles, Robotnik và có thể là Kai, họ chỉ là đồ chơi, nạn nhân bị giam giữ trong một thế giới hỗn loạn do nó tạo ra. Tom đã khóc khi nhìn Tails, Knuckles và Robotnik, thương hại họ vì sự thống khổ mà họ đã trải qua. Họ mãi mãi bị mắc kẹt trong trò chơi, mãi mãi bị giày vò bởi con nhím ác quỷ đó. Sau đó, máy tính tự tắt. Tom cũng không thể bật máy lại cho dù đã ấn tất cả các nút. Tom ngồi đó lặng đi. Tom quay lại để xem giọng nói này phát ra từ đâu, và những gì nhìn thấy khiến anh ấy bàng hoàng. Ngồi trên giường nhìn chằm chằm vào Tom là một con Sonic bằng bông. Liệu Tom có chịu chung tình cảnh như người bạn thân không nhỉ? Các bạn hãy để lại dưới phần bình luận nhé. Mời các bạn đăng ký kênh CZ TV để theo dõi những sự kiện kỳ lạ với tôi nào. Và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.